Thưa quý vị, thời gian qua, Hội đồng đội thành phố Đà Nẵng đã đẩy mạnh các hoạt động giáo dục truyền thống, đạo đức, lối sống cho thiếu niên nhi đồng, tạo môi trường cho các em rèn luyện, phấn đấu trở thành đội viên gương mẫu chống ngoan Bác Hồ, ghi nhận tại quận Liên Chiểu. Một buổi lễ kết nạp đội viên đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh vừa diễn ra tại trường tiểu học Bùi Thị Xuân, quận Liên Chiểu. Đây là khoảnh khắc đầy tự hào của các bạn nhỏ sau một thời gian dài không ngừng nỗ lực trong học tập, rèn luyện. Trước chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh mang trên vai chiếc khăn quàng đỏ thắm, các đội viên mới nguyện hứa luôn cố gắng phấn đấu là con ngoan, trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ. Trở thành đội viên được đeo trên cổ chiếc khăn quàng đỏ, em cảm thấy rất vui. Em sẽ cố gắng thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy để xứng đáng thành cháu ngoan Bác Hồ. Con vào được đội viên, con cảm thấy rất vui và vinh dự. Con sẽ cố gắng học tập và trở thành con ngoan trò giỏi. Không chỉ quan tâm giáo dục thiếu nhi thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy, thời gian qua Hội đồng đội quận Liên Chiểu đã đẩy mạnh và duy trì hiệu quả các hoạt động giáo dục truyền thống, đạo đức, lối sống cho thiếu niên nhi đồng, như tổ chức nhiều hoạt động tìm hiểu lịch sử địa phương, lịch sử liên đội mang tên Hành trình đến với địa chỉ đỏ trên địa bàn quận, các cuộc thi đọc sách về Bác, kể chuyện và làm theo Bác. Từ đó tạo môi trường thi đua sôi nổi để thiếu nhi phấn đấu trở thành đội viên, gương mẫu, cháu ngoan Bác Hồ. Được tuyên dương là cho Bác Hồ cấp quận thì em cảm thấy rất là tự hào và qua đó em sẽ cố gắng học hỏi, trau dồi bản thân để tiến bước lên đoàn và trau dồi thêm những kỹ năng để học tập tốt hơn, rèn luyện kỹ năng tốt hơn để trở thành một người tốt hơn trong tương lai. Với phương châm tuổi nhỏ làm việc nhỏ tùy theo sức của mình, cùng với thiếu nhi toàn thành phố, thiếu nhi Liên Chiểu đã và đang tiếp tục đẩy mạnh, lan tỏa phong trào mỗi cháu ngoan Bác Hồ, một bông hoa việc tốt, qua đó góp thêm sắc hương vào vườn hoa nghìn việc tốt dân người của đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh.